Kính thưa quý vị, chúng tôi xin trở lại với chương trình VBS với khách rất là đặc biệt của ngày hôm nay, đó là cựu chánh án David S. Milton, một ứng cử viên để mà ra vào cái chức vụ ngày 5 tháng 3 này, thưa quý vị, vào chức vụ chánh biện lý của quận Los Angeles. Chúng tôi là luật sư Trần Thái Văn, cựu dân biểu từ bang California, xin trở lại cùng với quý vị, và chúng tôi xin hỏi ông chánh án rằng đó là ông muốn ra một cái chức vụ chánh biện lý của quận Los Angeles là một quận lớn nhất trên nói về dân số, thưa quý vị, là một quận lớn đông số nhất tại Hoa Kỳ với hơn 10 triệu cư dân. Judge Milton, Los Angeles County, of course, is the largest county in terms of population with well over 10 million residents. Now, you're running for DA for LA County. Can you tell our viewing audience a little bit about the operations? Sure. Of this huge agency here? I'd be happy to do that. For the viewing audience, let me begin by a little bit of history. The Constitution of California provides that each county should have a district attorney. And then there's a government code that provides the function of the district attorney, and that is public prosecution. And this is what Mr. Gascon fails to do. He bases his decisions based on his personal like or dislike for certain legislation. I follow the law. Now, Los Angeles County, it's a very large county. We're the largest prosecution agency. The District Attorney's Office is the largest prosecution agency in the country. And let me just point out one thing here. Mr. Gascon has never tried a case, criminal or civil, in his entire life. Wow. Now, think of how he's the district attorney for the largest prosecution agency in the country. Chúng tôi hỏi ông cựu chánh án Milton rằng đó là có thể giải thích một chút xíu về cái văn phòng chánh biện lý của quận Los. Thì ông nói rằng đó là tiểu bang California có cái hiến pháp là mỗi quận đều phải có một cái văn phòng công tố viện được lập ra một cách độc lập để mà truy tố những cái bộ luật liên hệ đến hình sự, thưa quý vị, những cái tội phạm. Thì ông nói rằng đó là đối thủ của ông hiện giờ là ông chánh biện lý đương kim là ông George Gascon, là ông này không có theo luật pháp gì hết mà ông muốn truy tố, và đó là cái thẩm quyền của ông. Nếu mà ông thích cái luật này thì ông sẽ theo đuổi và ông truy tố theo cái luật này, và nếu ông không thích cái luật thì ông lại không theo đuổi hoặc là không có dùng cái luật đó để mà truy tố các tội phạm. Và ông cũng nói rằng dù rằng đó là văn phòng chánh án chánh biện lý của quận Los Angeles là văn phòng lớn nhất tại Hoa Kỳ, mà ông George Gascon chưa bao giờ có một cái kinh nghiệm xử một cái hồ sơ hình sự hoặc là dân sự nào hết. Trong nguyên cả đời luật sư của ông ấy chưa bao giờ có một cái cuộc xử, thưa quý vị. Và ông Milton, chánh án Milton muốn quý vị suy nghĩ về cái việc này, về đối thủ của ông, về ông Gascon. Yes. And so to just give you an idea of the complexities here, we have the District Attorney's Office has a main office in downtown Los Angeles. Now, in addition thereto, at least when I was back then, when I was before 2014, before leaving public service, I think there was around 11 or 12, maybe more, satellite offices of different sizes strategically placed throughout the county of Los Angeles to serve the people of Los Angeles County. So, keep going. Keep going. I'm good. And so, I'm concerned about that service, and I want to speak about directly to certain topics that are the most important for me. And I tell you, on these topics, these directives from District Attorney Gascon, I will reverse them on day one of my administration if I'm fortunate enough to become the District Attorney. We'll go into that, Judge. Ông cựu chánh án Milton nói rằng đó, thưa quý vị, là tại quận Los Angeles có một cái văn phòng chánh án chánh biện lý chính ngay downtown, là ngay tại trung tâm của thành phố Los Angeles, nhưng mà có 11 hoặc là 12
cái chi nhánh mà các luật sư hoặc là phó biện lý họ làm việc trên toàn quận, thưa quý vị, với những cái tòa. Thì ông nói rằng đó là có những cái chính sách mà ông rất muốn thay đổi, tại vì ông George Gascon không có làm đúng theo cái bổn phận và cái trách nhiệm với tư cách là một chánh biện lý. Và nếu mà ông đắc cử là ông sẽ vào ngày đầu tiên, thưa quý vị, ông sẽ thay đổi một số chính sách mà đang hiện hành trong lúc này đối với ông Gascon. What are some of the changes that you would want to make on the first day that you talked about? On day number one, I will reverse most of the directives that he has in play. Let me be specific. As to number one, it's on my platform. The number one item on my platform is hate crimes. And you probably ask, well, what does that mean? The viewing audience might ask. Well, it's any crime that's motivated. It's the motivation for committing the crime is the victim's ethnicity or his religion or his gender. This happens a lot. It's an unpleasant subject, but it's a subject that we have to address. It adds an additional 3 more years on top of the base crime if you can demonstrate that the crime was motivated by, say, the person's ethnicity. Let's say that a lot of people in the Asian community, the Jewish community, the black community, all communities, all ethnicities, some perpetrator is going to have such hatred for that set of people or the population that they want to just commit a crime against them for a serious assault, for instance. Dạ, một trong những cái luật đầu tiên mà ông muốn tăng cường cũng như là muốn truy tố rất là mạnh đó là cái bộ luật liên hệ đến cái vấn đề mà kỳ thị hoặc là tội ác vì lý do chủng tộc, là gọi là hate crime đó, thưa quý vị. Những cái tội ác vì lý do chủng tộc, nhất là trong các cộng đồng thiểu số và cộng đồng Á Châu như của chúng ta đó, thì ông muốn tăng thêm những, nếu mà chứng minh được trước tòa đó thủ phạm mà gây ra những cái thương tích hoặc là đã làm những cái loại tội này hoặc là đã gây ra những cái loại tội này đó, thì sẽ cộng thêm 3 năm tù án nữa vào những cái loại tội này, nếu mà công tố viện chứng minh được đó họ đã gây ra về những cái loại tội mà gọi là hate crime hoặc là tội ác kỳ thị chủng tộc, thưa quý vị. So Mr. Gascon has ordered the deputies in the office not to file that enhancement, which would result in 3 additional years on top of the sentence that should be imposed. Và hiện giờ ông George Gascon lại không có muốn thi hành, là ông đã ra lệnh cho các phó biện lý của ông đó là không có cần phải, nếu mà có những cái loại tội như vậy đó, loại tội kỳ thị chủng tộc hoặc là tội ác vì lý do chủng tộc đó, thì không cần phải cộng thêm 3 năm nữa để mà cái tội này nó nặng đối với những ai mà đã bị kết án. And let's move on to another serious topic that's impacting the communities on a widespread basis and just creating such chaos throughout and fear throughout the Los Angeles County. I know it's happening here in Orange County and other counties and even across the nation. And that's the subject of smash and grab or flash mob theft events. Và một trong những cái loại tội mà ông muốn nhắm vào đó mà hiện giờ đã có một cái sự quan tâm tại quận Los Angeles cũng như là quận Cam, mà chúng ta thấy đó là có một đám đông họ vô những cái tiệm, họ ăn cướp rồi họ chạy ra, được gọi là smash and grab, thưa quý vị, là họ chạy vô rồi họ lấy đồ, họ chạy ra mà không có ai có thể làm gì được hết, một cách rất là bất ngờ, và cái tệ trạng này nó xảy ra trên toàn tiểu bang, thưa quý vị. So let me explain that. Mr. Gascon, he uses the language of Proposition 47 to circumvent the law, and it's unnecessary to do that. If an accurate application of the law would be, here's the law in California: any entry into any establishment, residential or commercial, with the purpose, if your intent is to steal something of any value, it's a burglary, a felony. And if force or fear is used on the proprietor, it's a robbery. Ông cựu chánh án Milton giải thích rằng đó là ông George Gascon lại không có thi hành
và ông đã lách ra, ông dùng cái đạo luật 47 đó để mà ông không có thi hành những cái luật hình sự. Ông cho một cái ví dụ rất là điển hình, đó là một cái tội ăn cắp. Ăn cắp đó, khi mà một thủ phạm họ vô nhà, họ lấy đồ là gọi là ăn cắp, là ăn cướp nhà đó. Nhưng mà nếu mà họ dùng vũ lực đó thì nó trở thành robbery, là ăn cướp, thay vì là burglary, thưa quý vị. Nên nó có cái sự phân biệt như vậy. Nhưng mà ông George Gascon thì lại không muốn thi hành những cái loại luật như vậy. So I ask you to envision this. There's the proprietor in his mom and pop store, glass cases. The perpetrators rush in with sledgehammers and crowbars, and are smashing up and grabbing valuables out of these glass cases. The proprietor standing right there. Of course, that's force used on him. That's fear. That is a robbery, a serious felony, and that person ought to be charged with robbery and go to prison. Gascon files that as a misdemeanor, and he's just circumventing the law in that regard. And there's just one more area I want to talk about before the end of the program, if we could, Mr. Van. Right. Very quickly, cái trường hợp mà ông nói rằng đó là như là tụi ăn cướp nó vô một cái tiệm vàng, hoặc nữ trang họ ăn cướp, họ đập phá những cái tủ kiến rồi lấy những cái nữ trang đó. Đây không phải là cái loại tội tiểu hình, mà là tội robbery, là ăn cướp, thì cần phải truy tố với tư cách là đại hình, thưa quý vị. Yes. And I realize we're out of time, but here's another one. He's ordered his deputies for any illegal alien to come into this country. If they commit a robbery or burglary or any felony, he's ordered them not to file he's ordered them to file misdemeanors instead of the serious offense of a felony, so that they can avoid deportation. I will reverse that on day one of my administration. Và thứ ba nữa, thưa quý vị, là ông cựu chánh án David Milton muốn đó là đổi cái chính sách là những người mà vô đây bất hợp pháp, những di dân bất hợp pháp mà vào đây và đã phạm tội đó, thì ông George Gascon thì lại truy tố họ với cái loại tội tiểu hình chứ không phải là đại hình. Đây là một cái chuyện rất là sai lầm, tại vì ông Gascon không muốn trục xuất hoặc là cho chính phủ liên bang trục xuất mấy người này, mà muốn họ lại ở lại như vậy. Yes, I've done all the translation, Judge. We only have less than a minute, of course. Can you tell us if our viewing audience wanted to learn more about you? Is there a website or yes, or a phone number that they can contact? Yes, my website is miltonforda.com, and my the best is the email, right. dmiltonfordistrictattorney@gmail.com, and I need the exposure, people, and I'm asking for your support. Thank right. you for listening to me. Trong cái màn nhà, thưa quý vị, thì quý vị nếu mà muốn biết thêm về ông cựu chánh án David S. Milton với tư cách là ứng cử viên của chánh biện lý của quận Los Angeles, thưa quý vị, thì quý vị có thể vào miltonforda@gmail.com. Thưa quý vị, Milton là Milton, for DA là DA, @gmail.com. Rất là cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình, và đến đây chúng tôi đã hết giờ, và mong rằng quý vị sẽ tham dự và đi bỏ phiếu thật đông và thật đầy đủ trước ngày mùng 5 tháng 3, thưa quý vị. Và chúng tôi mong rằng quý vị sẽ bỏ phiếu cho ông David S. Milton với tư cách là ứng cử viên của chức vụ chánh biện lý của quận Los Angeles. Nếu mà quý vị nào ở trên quận Los Angeles đều có thể bỏ phiếu được cho ông Milton. Xin cảm ơn toàn thể quý vị.